Một người đàn ông thiếu ba thứ này. Cảnh về già thê lương, sống cô độc. Một người đàn ông sống cô độc khi về già, quả thực rất thê lương. Mà đáng buồn nhất chính là cuộc đời đã mất đi ba thứ không thể đánh đổi lại được. Mấy hôm trước trong buổi tụ tập cùng bạn bè, tan tiệc rồi mà có một người đàn ông vẫn cố cầm micro liều mạng nói tiếp, bảo mọi người đừng về nhà sớm như vậy để làm gì. Tôi không biết rõ về người đàn ông này, chỉ lờ biết anh ấy 49 tuổi, đã ly hôn được hơn 3 năm. Trước đây có nhà không thích về, nay không có nhà càng không muốn về nữa. Hễ có cuộc vui nào là anh ấy chắc chắn có mặt ở đó. Dù biết hay không thì anh cũng là người uống nhiều nhất, về muộn nhất, cao hứng nhất. Có một loại cô độc là trước mặt đám đông là cuồng hoan không chút kiêng dè, càng hiển lộ nội tâm của anh ta đang cô độc và bất lực. Ở độ tuổi của anh, có khả năng tài chính tốt, có một người bạn tri kỷ lâu năm và một đứa trẻ hiểu chuyện, nhưng những thứ này anh đều không có. Cái gọi là nhà đối với anh chẳng qua chỉ là một căn phòng vắng vẻ và u tối, không có một chút sinh khí và náo nhiệt nào. Bữa tiệc hôm đó anh uống say quá, tự mình hát rất nhiều bản tình ca, còn cầm micro nói như cái đài không biết tốt xấu, nói mình trước đây không phải đàn ông. Nói xong liền bật khóc. Có nhiều bạn bè cũ lại đi động viên, tử hậu thổ chân ngôn. Lúc say người ta thường nói lời chân thật, mới lột bỏ hết lớp ngụy trang và bộc lộ ra trái tim mong manh và yếu ớt của mình. Người đàn ông trung niên này sau cuộc nhậu đã thẳng thắn thừa nhận rằng đàn ông thực sự không thể quá tham lam, không thể có chút năng lực liền quên cái gốc. Một người đàn ông sống khi cô độc về già, quả thực rất thê lương. Mà đáng buồn nhất chính là cuộc đời đã mất đi ba thứ không thể đánh đổi lại được. Đến lúc này, nhân sinh không còn muốn sống, nội tâm áy náy khó có thể bình an. Thứ nhất, mất đi người vợ đã nhiều năm gắn bó. Một người nếu luôn không biết quý trọng người ở bên cạnh mình, đến một ngày thực sự mất đi mới bắt đầu cảm thấy hối hận. Vốn dĩ, họ luôn cho rằng người phụ nữ ở bên cạnh lại nhảy cố chấp, nhưng đến khi mất đi rồi, thay người khác họ mới hiểu rằng cô ấy thật lòng tốt với mình. Và sau này gặp bao nhiêu người phụ nữ, có mấy ai có thể quý trọng quyền lực và tài lực mà bạn đã đánh đổi bằng công sức trong nhiều năm. Lại có mấy người có thể gió mặc gió, mưa mặc mưa, bước cùng bạn đi qua 10 mấy 20 năm. Điều buồn nhất của một người đàn ông lớn tuổi chính là bỏ rơi người vợ của mình, và sau đó phát hiện ra rằng không có người phụ nữ nào có thể so sánh với cô ấy. Lúc này, muốn nâng niu cũng không còn cơ hội, chỉ có thể lặng im dùng áy náy và hối hận vượt qua từng ngày. Thứ hai, mất đi tình yêu và lòng hiếu thảo của con cái. Người ta thường nói rằng nuôi con là vì để dưỡng già. Kỳ thực quá trình nuôi dạy con cái là quá trình cổ vũ và động viên an ủi con cái. Bản thân mình ngày ngày già đi, nhìn xem con trẻ khôn lớn mỗi ngày. Nuôi dưỡng con cái chính là khi về già, mình có thêm bầu bạn để trò chuyện, tâm sự, để nỗi cô đơn sau khi về già được tình yêu thương và lòng hiếu thảo của con cái xua tan. Người đàn ông khi còn trẻ không quan tâm đến việc mình làm có ảnh hưởng với con cái như thế nào. Khi đứa trẻ trưởng thành, chúng sẽ tự nhiên sinh lòng oán hận. Chúng trong quá trình lớn lên không có cha tận tình đối đãi, thì đến khi bạn về già, chúng tự nhiên sẽ không bằng lòng với bạn. Có quả tất có nhân, mà có nhân ắt sẽ có quả.
Đừng đợi đến khi cần con trẻ mới hối hận vì đã không đồng hành cùng con bạn lớn lên. Cũng đừng đợi đến khi già mới tỉnh ngộ trước đây không nên làm như vậy. Đợi đến khi về già cô đơn tịch mịch thì đã mất đi tình yêu và lòng hiếu thuận của con cái. Thứ ba, mất ngôi nhà bình đạm nhất nhưng ấm áp nhất. Nhà không phải là phòng ở, không cần trang trí xa hoa hay diện tích lớn. Nhà là một loại tổ ấm, một nơi hội tụ. Sau khi tan việc đều nóng lòng đi về. Nơi đó không có áp lực, không có công việc, không có xã giao. Chỉ có sự dễ chịu, có bữa ăn ngon, có thể ngủ ngon yên giấc. Trong nhà luôn có tiếng hoan hô cười nói, có người thân để yêu thương và chăm sóc. Đàn ông, đừng đợi đến khi về già mới nhớ tới mái ấm gia đình. Lúc có thể về nhà thì không muốn về. Đợi đến già muốn quay về thì không còn nhà nữa. Đàn ông, đừng đợi đến khi về già mới nhớ tới mái ấm gia đình. Lúc có thể về nhà thì không muốn về. Đợi đến già muốn quay về thì đã không còn nhà nữa, không còn nơi rộn rã tiếng cười. Bản thân chỉ biết quay mặt vào tường, bữa cơm nguội lạnh trên bàn và sàn nhà đầy tro bụi. Nhân sinh cả một đời sẽ không vĩnh viễn suôn sẻ. Mỗi người khi còn sống đều không dễ dàng. Đừng chờ đến lúc đã mất đi, bạn mới biết hối hận và trân quý. Đừng ghen tị với những gì người khác nắm trong tay. Hãy trân trọng những gì mình đang có. Câu chuyện tâm sự. Chồng vừa ra khỏi nhà thì có tiếng gõ cửa. Nhìn chiếc lắc tay quen, tôi bần thần bật khóc. Tôi ngã ngồi dưới sàn nhà, ôm mặt khóc nức nở. Buồn cho thân phận mình và thương con đứt ruột. Bỗng có một vòng tay ấm áp ôm trọn mình vào lòng khiến tôi kinh hãi. Tôi 29 tuổi, lấy chồng được 4 năm và đã sinh được một đứa con gái đầu lòng. Chúng tôi hiện đang thuê nhà và làm việc trên thành phố. Bố mẹ đều ở quê cả. Vào ngày cuối tuần cách đây 1 tháng, chồng tôi đi ra ngoài gặp bạn bè. Anh đi được một lát, tôi còn dỗ con ngủ xong thì ngoài cửa vang lên tiếng gõ. Để rồi phải ngạc nhiên khi phát hiện anh hàng xóm ở khu trọ của tôi đứng bên ngoài. Tôi là phụ nữ đã có chồng nên bình thường rất ít tiếp xúc với những người đàn ông lạ. Một phần cũng do chồng tôi có tính ghen tuông. Không hiểu sao anh ta lại đột ngột đến nhà tôi có việc gì. Chưa kịp cất tiếng hỏi thì anh ta bỗng lấy trong túi ra một chiếc lắc tay bằng vàng. Tôi giật mình kinh hãi vì chiếc lắc ấy không hề xa lạ gì cả. Nó chính là món đồ của tôi. Mấy hôm trước tình cờ thấy em đi bán nó, anh đã chuộc lại. Em cầm về đeo đi. Vì thấy em đeo nó mấy năm nay, gắn bó không rời. Rõ ràng nó là một vật kỷ niệm quan trọng đối với em. Phải bán đi chắc em buồn lắm. Nhìn chiếc lắc tay trên tay anh hàng xóm mà tôi bật khóc không kiềm chế được. Đúng là trước khi quyết định bán đi nó thì tôi đã phải hạ quyết tâm rất lớn. Nó chính là kỷ vật mà người mẹ đã mất để lại cho tôi. Vậy nhưng trong hoàn cảnh bần cùng, con ốm sốt phải nhập viện cấp cứu, tôi chẳng còn cách nào khác là phải bán đi để lấy tiền chữa bệnh cho con. Hôm ấy tôi đã nhận lại chiếc lắc vàng, biết rằng điều đó là không nên vì tôi với anh ấy không thân quen hay có nợ nần gì. Nhưng tầm quan trọng của chiếc lắc khiến tôi gạt bỏ hết tất cả những ngại ngần, chỉ biết cảm ơn anh và hứa sẽ trả lại anh số tiền chuộc. 1 tháng qua, khi tôi chú ý đến anh hàng xóm hơn mới nhận ra anh ấy thường xuyên nhìn lén mình. Chúng tôi cũng trò chuyện với nhau nhiều hơn, tất nhiên là những lúc mà chồng tôi vắng mặt, mà chỉ trong phạm vi bạn bè. Kết hợp với lời kể của anh ấy thì có vẻ như anh ấy đã để ý tôi từ lâu rồi.
mới biết tôi đeo chiếc lắc đó mấy năm trời gắn bó không rời. Dù anh hàng xóm không nói lời nào, nhưng tôi là phụ nữ từng trải. Tôi hiểu anh ấy có cảm tình với mình. Anh là một người chân thật, chăm chỉ làm lụng và vẫn còn độc thân. Anh sống rất mẫu mực, không hề sa đà vào tệ nạn gì. Còn chồng tôi có lẽ chẳng cần nói nhiều. Riêng chuyện con ốm và vợ phải bán vật kỷ niệm đi chữa bệnh cho con thì đủ biết anh ta vô trách nhiệm với gia đình thế nào. Làm được bao nhiêu, anh ta nướng hết vào bài bạc, nhậu nhẹt và cả gái gú. Nếu tôi ca thán thì thậm chí anh ta còn động tay động chân đánh tôi. Cũng vì chỉ nghĩ cho con, không muốn nó thiếu thốn tình cảm nên tôi mới gắng gượng chịu đựng tới bây giờ. Chứ tôi cũng đi làm, chẳng hề ăn bám chồng. Hơn nữa mẹ tôi đã mất rồi, bố tôi đã tái hôn. Tôi thật sự chẳng có nơi nào để về. Chỉ còn hai mẹ con tôi bơ vơ trong cuộc đời này. Do đó mà tôi vẫn cứ bấu víu vào một người chồng tệ bạc như vậy, như một chỗ dựa về tinh thần. Cho đến hôm qua, chồng tôi về muộn mang theo men rượu và mùi nước hoa nồng nặc của phụ nữ. Tôi tức giận mắng mấy câu, anh ta liền giơ tay tát tôi 3 cái xây sẩm mặt mày. Chẳng cần nghĩ cũng biết anh ta lại đến trốn ăn chơi nào đó qua đêm. Tôi ngã ngồi dưới sàn nhà, ôm mặt khóc nức nở, buồn cho thân phận mình và thương con đứt ruột. Bỗng có một vòng tay ấm áp ôm trọn mình vào lòng khiến tôi kinh hãi. Nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc của anh hàng xóm tốt bụng đã chuộc lại chiếc lắc tay cho mình, tôi không quá ngạc nhiên mà trái tim tôi bỗng xao xuyến bồi hồi. Đêm ấy sau khi anh hàng xóm ra về, tôi thao thức đến sáng. Tôi có nên ly hôn chồng để đến với anh hàng xóm hay không? Liệu sự ấm áp và chân thành của anh ấy có đáng tin cậy không?